Tướng Flynn cho biết máy chủ đã bị tịch thu, Biden và Obama là chủ mưu gian lận. Cựu trợ lý Tổng thống Trump kiện giám đốc FBI và Bộ Tư pháp. Luật sư Powell yêu cầu tòa ra lệnh hủy xác nhận kết quả bầu cử tại tiểu bang Georgia. Tổng thống Trump cần phải tha bổng cho Assange và Snowden vì đã giúp vạch trần thế lực nhà nước ngầm. Và sau đây là nội dung chi tiết. Trong một cuộc phỏng vấn vào hôm thứ Bảy ngày 28 tháng 11, theo kênh Worldview Report, tướng Flynn nói rằng trước khi những gian lận bầu cử được điều tra rõ ràng, không có thế lực nào có thể ngăn cản Tổng thống Trump ở lại Tòa Bạch Ốc. Tướng Flynn cho biết trong cuộc bầu cử năm nay, Bắc Kinh và Iran đã tham gia thao túng cuộc bầu cử Mỹ và ông Biden cùng Obama là những kẻ chỉ đạo các hoạt động gian lận phiếu bầu. Vị tướng 61 tuổi nhận định rằng Joe Biden thực ra là một con rối chính trị của chính quyền Trung Quốc và Iran. Trong 20 năm qua, chính sách của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã thay đổi hoàn toàn và họ đang đẩy nhanh kế hoạch biến Trung Quốc trở thành quốc gia siêu cường duy nhất trên hành tinh, khi ứng cử viên mà họ mong muốn là bà Hillary đã không đắc cử vào năm 2016 và xu hướng tư tưởng của Hoa Kỳ không giống như kỳ vọng của họ, khiến họ nghĩ rằng không thể lặp lại điều đó vào năm 2020 nữa. Vì thế mà bây giờ chúng ta mới có vụ đánh cắp bầu cử thông qua phiếu bầu qua thư, sử dụng phần mềm bầu cử như Smartmatic và Dominion để thực hiện gian lận, tướng Flynn cho biết. Ông nhấn mạnh rằng Tổng thống Trump biết tất cả những điều này sẽ xảy ra và đã chuẩn bị cho điều đó. Thời điểm các đại cử tri bỏ phiếu vào ngày 14 tháng 12 không còn quan trọng nữa và Tổng thống Trump sẽ không rời khỏi Tòa Bạch Ốc cho đến khi tất cả sự thật xung quanh vụ đánh cắp cuộc bầu cử được đưa ra ánh sáng. Ông ấy đã tuyên thệ bảo vệ đất nước khỏi mọi kẻ thù trong và ngoài nước. Vì vậy, ông ấy sẽ không giao Tòa Bạch Ốc cho những con rối chính trị đã bị kẻ thù của Hoa Kỳ điều khiển. Vị Trung tướng lục quân cho biết một số người gọi vụ cướp chính quyền bất hợp pháp hiện nay ở Hoa Kỳ là một cuộc cách mạng màu hay một cuộc đảo chính không đổ máu. Các phương tiện truyền thông cánh tả và các nền tảng truyền thông xã hội công nghệ lớn đã che đậy tất cả bằng chứng về các phiếu bầu giả mạo hoàn toàn đã ngã về phía Biden. Những người tổ chức cuộc đảo chính thuộc chính phủ ngầm đã chiêu mộ toàn bộ phương tiện truyền thông và các công ty công nghệ lớn của Mỹ nhằm đánh bại nền Cộng hòa và lật đổ hiến pháp Hoa Kỳ. Ông Flynn cũng tuyên bố rằng chính Obama là người đã sử dụng các vũ khí đáng lẽ dùng cho việc đối phó với kẻ thù ngoại bang thì lại quay ngược tấn công vào Hoa Kỳ. Vị tướng được cho là nắm được nhiều bí mật của Obama và phe Dân Chủ cho rằng chúng ta đang ở trong thời kỳ chiến tranh thông tin chưa từng có. Giới truyền thông thiên tả đã không cho Tổng thống Trump một cơ hội công bằng để lên tiếng. Người từng phục vụ trong chính quyền Obama cho biết Tổng thống Trump đang bị chính các công ty Mỹ kiểm duyệt. Không thể tin rằng họ dám đối xử như vậy với Tổng thống. Do đó, những gì chúng ta đang trải qua bây giờ không chỉ là một cuộc tấn công vào cá nhân Tổng thống Trump, mà còn là một cuộc tấn công vào nền Cộng hòa Mỹ. Tướng Flynn nhấn mạnh rằng nước Mỹ hiện đang phát sinh rất nhiều sự việc và những điều này tuyệt đối không bao giờ nên xảy ra nữa. Trong cuộc phỏng vấn, tướng Flynn cũng xác nhận rằng Bộ Tư lệnh Lực lượng Đặc chủng Hoa Kỳ đã tịch thu các máy chủ Dominion tại Frankfurt, Đức. Ông nói rằng bằng chứng quan trọng thu được từ máy chủ sẽ chỉ được đệ trình lên tối cao pháp viện và những kẻ phản bội trung tầng sẽ khai ra Obama và Biden. Tướng Flynn chỉ ra rằng Hoa Kỳ hiện đang ở một thời khắc vô cùng quan trọng trong lịch sử, nơi các thế lực khác nhau đang cạnh tranh khốc liệt. Điều này sẽ ảnh hưởng đến việc liệu Hoa Kỳ sẽ tiếp tục là một quốc gia tự do hay trở thành một quốc gia không thể nhận biết. Nếu chúng ta không thay đổi những gì đang xảy ra, thật khó để tưởng tượng điều gì sẽ phát sinh tiếp theo. Điều này rất đáng lo ngại, tướng Flynn nói. Nếu những người cộng sản được phép kiểm soát chính phủ Hoa Kỳ, Mỹ quốc sẽ rơi vào tình trạng hỗn loạn bất tận. Carter Page, một cựu trợ lý của Tổng thống Trump, đã bị FBI điều tra trong cuộc điều tra ở Nga, đã đệ đơn kiện 75 triệu Mỹ Kim, chống lại văn phòng Bộ Tư pháp và cựu giám đốc FBI James Comey. Theo tin từ Fox News, vụ kiện được đệ trình vào hôm thứ Sáu ngày 27 tháng 11.
cáo buộc Cục Điều tra Liên bang Hoa Kỳ, viết tắt là FBI, Bộ Tư pháp Hoa Kỳ và cựu giám đốc FBI James Comey, người đã bị Tổng thống Trump bãi nhiệm vào năm 2017, đã vi phạm hiến pháp và các quyền hợp pháp khác liên quan đến việc chính phủ Hoa Kỳ giám sát và điều tra bất hợp pháp ông ta. Vụ việc này nhằm quy trách nhiệm cho các thực thể và cá nhân về việc vi phạm và lạm dụng nghiêm trọng nhất quy chế FISA, là quy chế về đạo luật giám sát tình báo nước ngoài, kể từ khi nó được ban hành hơn 40 năm trước. Đơn kiện nêu rõ, FBI đã dựa vào thông tin từ hồ sơ của cựu điệp viên người Anh là Christopher Steele trong nỗ lực nhằm đạt được lệnh FISA chống lại quyền được quy định trong hiến pháp của ông Page, người đã bị ông Steele cáo buộc có quan hệ với chiến dịch gây ảnh hưởng của Nga trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2016. Đơn kiện trích dẫn 4 yêu cầu mà FBI đệ trình lên Tòa án Giám sát Tình báo nước ngoài trong nỗ lực thu thập thêm thông tin về ông Page như một phần của cuộc điều tra mang tên bão Crossfire. Một báo cáo của Tổng thanh tra Bộ Tư pháp vào năm 2019 cho thấy FBI đã mắc một số lỗi đáng kể trong các nghiệp vụ của mình. Luật sư Tim Palator, người đại diện cho ông Page, nói với Fox News vào hôm thứ Bảy rằng sự thật của vụ này đã được trình bày tương đối đầy đủ. Ông Page đang đòi lại từ những cá nhân đã hủy hoại hoàn toàn cuộc đời ông ấy. Vụ kiện mở đầu với lời khai vào tháng 11 từ cựu phó giám đốc FBI Andrew McCabe, người đã nói trong phiên điều trần vào tháng 11 trước Ủy ban Tư pháp Thượng viện rằng bất kỳ thông tin sai lệch hoặc sai sót quan trọng nào trong ứng dụng FISA là không thể chấp nhận được, và thừa nhận rằng FBI phải chịu trách nhiệm về việc đã áp dụng FISA. Bộ Tư pháp cho biết vào tháng 6 rằng ít nhất 2 trong số 4 ứng dụng giám sát của FBI chống lại ông Page được đề cập trong đơn kiện là không hợp lệ, theo một bản tóm tắt đã giải mật về đánh giá của Bộ Tư pháp do Tòa án Giám sát Tình báo nước ngoài công bố. Ông Palator cho biết ông Page đang cảm thấy khá tốt về vụ kiện. Ông Palator cho biết, chúng tôi có 4 công ty đang làm việc này. Ông Page đã bị tấn công trong 4 năm qua. Bây giờ là cơ hội để ông ấy có được đền bù và công lý. Luật sư Sidney Powell đã yêu cầu một tòa án liên bang khẩn cấp ra lệnh cho các quan chức của tiểu bang Georgia phải hủy chứng nhận kết quả bầu cử ngày 3 tháng 11 và bảo vệ dữ liệu pháp lý trên các máy bỏ phiếu, trong lúc luật sư khiếu nại về tính xác thực của cuộc bầu cử tại tiểu bang này. Bà Powell vào hôm thứ Sáu, ngày 27 tháng 11, đã đệ trình một kiến nghị yêu cầu biện pháp hỗ trợ ngay lập tức với lập luận rằng các nguyên đơn sẽ bị tổn hại, không có khả năng khắc phục nếu các quan chức bầu cử từ hạt Union không bị ngăn cản tiếp cận dữ liệu pháp lý từ các máy bỏ phiếu và đặt lại số đếm trở về không. Các quan chức của hạt Union đã thông báo cho các nguyên đơn rằng các máy bỏ phiếu sẽ được cài đặt lại vào ngày 30 tháng 11. Đồng thời, luật sư Powell cũng lập luận rằng lệnh hủy xác nhận kết quả bầu cử hoặc chặn việc chuyển tiếp thông tin xác nhận kết quả bầu cử của tiểu bang Georgia là cần thiết để giữ nguyên hiện trạng trong khi vụ kiện của bà đang được đưa ra tòa. Kiến nghị của luật sư Powell lập luận rằng dựa trên các phân tích của chuyên gia và lời khai của nhân chứng rằng các lá phiếu bất hợp pháp đã được đếm trong quá trình kiểm phiếu và rằng hoạt động gian lận của các quan chức bầu cử đã xảy ra. Bản kiến nghị và đơn kiện cũng cáo buộc về việc xảy ra tình trạng nhồi nhét phiếu bầu và thao túng bầu cử. Tại Wisconsin, thêm một vụ kiện mới được đệ trình lên tối cao pháp viện Wisconsin nhằm ngăn chặn tiểu bang này chứng nhận kết quả bầu cử, lập luận rằng tất cả các lá phiếu được bỏ qua hộp thư lưu động Dropbox là bất hợp pháp, và nếu những lá phiếu đó không thể được xác định một cách đáng tin cậy, thì cơ quan lập pháp tiểu bang nên đề cử nhóm đại cử tri tổng thống của riêng mình. Đơn kiện được đệ trình vào ngày 27 tháng 11 thay mặt cho cử tri Dean Muller của tiểu bang Wisconsin, lập luận rằng quyền của nguyên đơn đối với một cuộc bầu cử tổng thống an toàn, miễn phí, bảo mật và minh bạch đã bị vi phạm. Trong đó, lá phiếu hợp pháp của ông đã bị áp đảo bởi hàng ngàn phiếu bầu bất hợp pháp được đặt trong các thùng bỏ phiếu Dropbox bất hợp pháp trên khắp tiểu bang Wisconsin. Đơn kiện nói rằng
Hơn 500 hộp bỏ phiếu đã được lắp đặt tại 72 hạt trong tiểu bang là vi phạm luật, cho rằng Ủy ban bầu cử Wisconsin không có thẩm quyền phê duyệt việc sử dụng chúng, mà thẩm quyền phê duyệt thuộc về Quốc hội hoặc các cơ quan lập pháp tiểu bang. Đơn kiện cũng yêu cầu tối cao pháp viện chặn việc chứng nhận của tiểu bang về kết quả của cuộc bầu cử, dự kiến diễn ra vào ngày 1 tháng 12, cho đến khi có thể xét xử đúng đắn vụ việc. Nghị sĩ Tulsi Gabbard đã thúc giục Tổng thống Trump ban hành lệnh ân xá cho Julian Assange và Edward Snowden, bởi chính những người bị cho là kẻ phạm tội này đã giúp phơi bày thế lực nhà nước ngầm. Bà Gabbard, người chuẩn bị rời nhiệm sở vào cuối nhiệm kỳ quốc hội này, trước đó đã đưa ra một nghị quyết, cùng với nhà lập pháp thuộc đảng Cộng hòa Matt Gaetz thuộc tiểu bang Florida, đã thúc giục chính phủ bãi bỏ các cáo buộc chống lại Snowden, người bị truy tố theo đạo luật gián điệp thời Thế chiến thứ nhất, vì vai trò của anh ta trong việc rò rỉ tài liệu, được cho là đã tiết lộ chương trình giám sát hàng loạt bất hợp pháp của Cơ quan An ninh Quốc gia, viết tắt là NSA, đối với dân chúng. Mặc dù điều luật cũ ban đầu chỉ nhằm truy tố các điệp viên nước ngoài, nhưng nó đã nhiều lần được áp dụng để chống lại các nhà báo và người tố giác trong nước. Bản thân Snowden nói rằng anh đã thấy nhiều lời kêu gọi ân xá hơn đối với mình trong năm nay so với tất cả những năm trước đó cộng lại. Đảng Tự do ở Mỹ đã ủng hộ lời kêu gọi này. Ngoài ra, nghị sĩ đảng Cộng hòa tiểu bang Kentucky là Thomas Massie cũng đã công khai ủng hộ các lệnh ân xá, trong khi nhà báo Glenn Greenwald lập luận rằng không gì có thể định hình di sản của Tổng thống Trump tốt hơn bằng một quyết định ân xá cho hai người này là Snowden và Assange, sau khi bỏ trốn với một lượng lớn tài liệu mật vào năm 2013 khi đang làm việc với tư cách là nhà thầu phụ của NSA dưới thời Paul Allen Hamilton. Snowden đã tiếp cận nhà báo Glenn Greenwald cùng nhà làm phim Laura Poitras để vạch trần các chương trình giám sát ngầm cho cả thế giới. Lo sợ bị truy tố, anh ta đã chạy trốn khỏi Hoa Kỳ với hy vọng được tị nạn ở các nước Mỹ Latin, nhưng do bị mắc kẹt ở Nga sau khi hộ chiếu bị chính quyền Mỹ dưới thời Barack Obama thu hồi. Kể từ thời điểm đó, Snowden vẫn đang sinh sống tại Nga và được chính phủ Moscow cấp quy chế thường trú nhân sau 7 năm trong tình trạng lấp lửng về mặt pháp lý. Còn về phía Assange, là một lập trình viên người Úc, đồng thời là người đồng sáng lập Wikileaks, ông đã công bố hàng ngàn trang tài liệu bí mật của các chính phủ trên thế giới, bao gồm cả tài liệu vạch trần tội ác chiến tranh của Mỹ ở Iraq và Afghanistan. Vào năm ngoái, ông bị Bộ Tư pháp Mỹ cáo buộc 17 tội danh và bị chính quyền Anh bắt giữ ngay sau đó. Phiên tòa dẫn độ hiện vẫn đang diễn ra. Assange có thể đối mặt với án tù rất nặng, với gần 2 thế kỷ, tương đương 175 năm sau song sắt, nếu chính thức bị kết tội tại một tòa án Mỹ. Cựu Tổng thống Barack Obama nói rằng chúng ta có thể điều động biệt kích siêu để loại bỏ Trump khỏi Tòa Bạch Ốc. Có thể toan tính của Barack Obama là muốn gạt bỏ Tổng thống Trump, đưa Joe Biden lên để buông rèm nhiếp chính. Con trai cả Tổng thống Trump nhiễm Covid-19. Luật sư Tổng thống Trump tiết lộ thêm thông tin gây sốc và ly kỳ. Và sau đây là nội dung chi tiết. Cựu Tổng thống Barack Obama vào hôm thứ Năm, ngày 19 tháng 11, đã nói trên kênh ABC rằng chúng ta có thể luôn luôn điều động biệt kích hải quân siêu để trục xuất Tổng thống Donald Trump khỏi Tòa Bạch Ốc. Có mặt trong chương trình Jimmy Kimmel Live của người dẫn chương trình có quan điểm cánh tả cấp tiến Jimmy Kimmel, với mục đích chính là quảng bá cho cuốn hồi ký mới Một miền đất hứa. Tuy nhiên, khi được ông Kimmel hỏi về việc liệu Tòa Bạch Ốc có bất kỳ chỗ bí mật nào để người ta có thể lẩn trốn nếu họ không muốn rời đi, ông Obama trả lời: "Tôi nghĩ chúng ta có thể luôn luôn điều động biệt kích hải quân siêu vào đó để tìm ra ông ta." Sau đó, ông Kimmel cũng hỏi cựu tổng thống của đảng Dân Chủ rằng liệu có là bất thường khi gọi ông Joe Biden là ngài tổng thống hay không. Ông Obama trả lời: "Không, tôi đã gọi ông ta là ngài tổng thống đắc cử rồi." Trước đó, trong cuộc đối thoại, ông Kimmel đã gợi ý rằng việc giả định ông Biden đã thắng cử có lẽ là quá sớm. Tổng thống Trump đang từ chối công nhận các số liệu bầu cử tại các tiểu bang dao động và đã thời sẽ tranh tụng tại tòa án và khẳng định cuộc bầu cử này đã bị gian lận. Ông có cảm thấy khi ông chúc mừng ông Biden và Thượng nghị sĩ Harris là ông đã vội vã làm điều đó hay không? Ông Kimmel hỏi.
Ông Obama trả lời, không, tôi nghĩ tôi đã đúng thời điểm. Nhiều người cho rằng có thể toan tính của Barack Obama là gạt bỏ Tổng thống Trump, đưa ông Joe Biden lên để buông rèm nhiếp chính. Các đời Tổng thống Mỹ trong quá khứ đều có một luật bất thành văn, đó là tuyệt đối không can dự vào những quyết sách của người kế nhiệm. Nhưng cựu Tổng thống Barack Obama thì hoàn toàn làm ngược lại. Ông can thiệp, chỉ trích, đổ lỗi, thậm chí phỉ báng cá nhân Tổng thống đương nhiệm Donald Trump. Trong suốt một thế kỷ qua, các Tổng thống Mỹ sau khi mãn nhiệm đều lựa chọn rời khỏi Washington DC như sự khiêm nhường và dành lại sân chơi cho người kế nhiệm. Nhưng Obama thì không, gia đình ông ta đã mua lại căn nhà mà họ đang thuê tại đây với lý do là để cho con gái út kết thúc 2 năm học cuối. Nhưng nhìn vào những gì ông ta làm trong suốt thời gian ở lại Washington DC, chắc hẳn nhiều người sẽ không nghĩ đó là lý do chính cho việc ông Obama chọn trú ngụ tại nơi này. Việc xuất bản cuốn hồi ký mới của Barack Obama được sắp xếp theo chu kỳ tin tức, bất kể kết quả của cuộc bầu cử như thế nào. Những ý kiến được thể hiện trong cuốn sách Miền đất hứa, về nước Mỹ, chủng tộc, Donald Trump, vân vân, sống động hơn bất cứ điều gì mà ứng cử viên đảng Dân Chủ Joe Biden đã phát biểu trong năm tranh cử cuối cùng của ông ta. Vì vậy, ngay cả sau khi Joe Biden và giới báo chí tuyên bố ông ta đắc cử tổng thống, Biden vẫn tiếp tục bước đi dưới cái bóng của ông chủ cũ của mình. Đó là một sự cố ý. Obama muốn mọi người hiểu rằng Biden là hình đại diện cho nhiệm kỳ thứ 3 của Obama. Ông ta đã chờ đợi cơ hội để quay trở lại. Để làm được như vậy, ông ta phải loại bỏ được người chắn đường lớn nhất hiện tại. Đó là đương kim tổng thống Donald Trump, và cách thức của ông ta để ngăn ông Trump là cách truyền thống của phe cánh tả. Một mặt, cô lập đối thủ bằng Big Media và Big Tech. Mặt khác là lên kế hoạch cho sự lên ngôi của Biden. Suốt từ đầu năm 2017 đến nay, hầu như ngày nào Tổng thống Trump và chính quyền của ông cũng đều bị truyền thông dòng chính chỉ trích, thậm chí chửi rủa. Theo một số độc giả của New York Times cho biết, trong suốt 4 năm qua, họ chưa nhận bất cứ một thông tin nào tích cực về ông Trump, nếu tính luôn các tờ báo khác như Business Insider, Guardian, NBC, Washington Post, vân vân, thì có lẽ tần số chỉ trích hoặc thù ghét ông Trump không phải là hàng ngày mà là hàng giờ. Ngay cả hệ thống truyền thông trong các nước toàn trị cũng không có mức độ thù hận và thiên vị kinh khủng như truyền thông cánh tả tại Mỹ. Năm 2017, Trung tâm Pew Research thực hiện cuộc thăm dò cho thấy 62% các tường thuật liên quan đến Tổng thống Trump trong 60 ngày đầu chấp chính là tiêu cực, trong khi cùng thời điểm tương tự Obama nhận tỷ lệ tương ứng là 20%. Một cuộc thăm dò của Trung tâm Nghiên cứu Báo chí Sorrentins thuộc Đại học Harvard cho thấy 93% tường thuật của CNN và NBC trong 100 ngày đầu chấp chính của Tổng thống Trump là tiêu cực, CBS là 91% và New York Times là 87%. Có thể nói, phe Dân Chủ đã rất thành công khi sử dụng truyền thông để cô lập Tổng thống Trump. Vào ngày 6 tháng 11 năm 2020, khi kết quả cuộc bầu cử Mỹ chưa được chính thức công bố, truyền thông cánh tả đồng loạt đưa tin cho Biden chiến thắng và gọi ông ta là Tổng thống mới đắc cử của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ. Vợ chồng cựu Tổng thống Obama cũng hợp lực để chỉ trích Tổng thống Trump. Vào ngày 21 tháng 10 vừa qua, Barack Obama xuất hiện ở Philadelphia và có bài thuyết trình dài để chỉ trích, chế nhạo Tổng thống Trump từ tính cách cho đến năng lực. Obama gọi Tổng thống Trump là một kẻ điên rồ và cáo buộc Tổng thống nói dối mỗi ngày. Cựu Tổng thống Obama cũng công kích Tổng thống Trump về phản ứng với đại dịch virus Vũ Hán và nói rằng chúng tôi đã để lại cho Tòa Bạch Ốc một cuốn hướng dẫn đại dịch theo đúng nghĩa, nhưng có lẽ họ đã không sử dụng nó. Tôi không biết nữa, chắc là để kê cái chân bàn lung lay ở đâu đó. Vào ngày 17 tháng 8 năm 2020, bà Michelle Obama phát biểu tại Hội nghị Quốc gia Đảng Dân Chủ, tuyên bố Tổng thống Trump đang giữ trẻ em trong những chiếc lồng dọc biên giới Hoa Kỳ-Mexico trong nỗ lực chỉ trích chính sách nhập cư của vị đương kim Tổng thống Hoa Kỳ. Hãng tin AP đã kiểm chứng cáo buộc sai này của bà Michelle và cho biết cựu đệ nhất phu nhân đã tấn công Tổng thống Donald Trump vì đã chia cách trẻ em nhập cư khỏi cha mẹ chúng và nhốt chúng vào lòng. Đây là một luận điểm thường xuyên bị bóp méo mà các đảng viên Dân Chủ truyền ra rộng rãi. Tuyên bố kiểm chứng của AP nhận định rằng những gì bà ấy không nói là chính những chiếc lồng này đã được xây dựng và sử dụng bởi chính quyền của chồng bà ấy, tức là cựu Tổng thống Barack Obama, với cùng một mục đích là tạm thời giam giữ những đứa trẻ nhập cư. Bản tuyên bố lưu ý rằng các quan chức đảng Dân Chủ đã tung những bức ảnh trẻ em trong các trung tâm chăm sóc lên mạng, hòng chỉ trích ông Trump, nhưng thực sự
Chúng được chụp vào năm 2014, vốn là năm ông Obama vẫn còn tại vị. Trên thực tế, những bức ảnh này đang mô tả một số trong số hàng ngàn trẻ em không có người đi kèm bị Tổng thống Barack Obama giữ lại, hãng tin AP cho biết. Trong buổi giới thiệu và quảng bá cuốn sách Miền đất hứa mới được phát hành gần đây, cựu Tổng thống Barack Obama đã bác bỏ những lập luận rằng có điều gì đó không phù hợp đã diễn ra trong cuộc bầu cử tổng thống vào đầu tháng này. Các vị thấy đấy, Joe Biden sẽ trở thành tổng thống tiếp theo của Hoa Kỳ. Obama nói, Kamala Harris sẽ là phó tổng thống tiếp theo. Tôi cảm thấy lo lắng, giống như những người dân Mỹ khác, dù là đảng viên Cộng hòa, Dân chủ hay độc lập, đều sẽ lo lắng khi thấy người ta đang cố gắng ngăn chặn, phủ nhận, lật ngược lá phiếu của người dân, trong khi không có bằng chứng thực tế cho thấy có gì bất hợp pháp hay gian lận đang diễn ra cả. Ngoài việc muốn xây dựng lại một đế chế Obama đã hết thời, liệu ông Obama còn động cơ gì khác khi liên tục nhắm vào vị tổng thống đương nhiệm? Gần đây, với việc Tổng thống Trump tuyên bố sẽ điều tra về vụ Obamacare và thảm kịch Benghazi, dường như ông Obama và đảng Dân Chủ đang nhấp nhổm không yên và càng tung ra những đòn cay độc hơn nữa nhắm vào Tổng thống Trump. Không làm gì xấu thì sẽ không phải cảnh giác. Thái độ của Obama và phe cánh tả sau những cáo buộc này khiến người ngoài cuộc không khỏi nghi ngờ. Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, nói với nghị viện Mỹ rằng tôi tin tưởng sâu sắc vào nguyên tắc của một quân đội Hoa Kỳ phi chính trị trong trường hợp có tranh chấp về một số khía cạnh của cuộc bầu cử. Theo luật, các tòa án Hoa Kỳ và nghị viện Hoa Kỳ buộc phải giải quyết mọi tranh chấp, không phải quân đội Hoa Kỳ. Tôi thấy trước, không có vai trò nào dành cho các lực lượng vũ trang Hoa Kỳ trong tiến trình này. Donald Trump Jr., con trai cả của Tổng thống Mỹ Donald Trump, đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 trong tuần, mặc dù ông không xuất hiện triệu chứng của bệnh, theo phát ngôn viên của ông. Người phát ngôn viên này cho biết Trump Jr. đã có kết quả dương tính vào đầu tuần và đã cách ly tại cabin của ông kể từ khi có kết quả. Cho đến nay, ông hoàn toàn không xuất hiện triệu chứng và đang tuân thủ tất cả các nguyên tắc y tế xoay quanh COVID-19 được khuyến nghị. Phát ngôn viên cho biết, Andrew Giuliani, con trai của luật sư riêng của Tổng thống Trump là Rudy Giuliani, cũng cho biết ông đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 vào hôm thứ Sáu. Cuộc tổng tuyển cử Mỹ gần đây đang lên cao trào. Vào hôm thứ Sáu ngày 20 tháng 11, luật sư Sidney Powell của chiến dịch Tổng thống Trump đã có buổi phỏng vấn với đài truyền hình Newsmax. Một lần nữa bà tiết lộ những thông tin nặng ký, bao gồm ít nhất 10 triệu phiếu bầu giả của Biden, 7 triệu phiếu bầu của Tổng thống Trump bị đánh cắp và hệ thống gian lận bầu cử Dominion. Bà Powell cũng tiết lộ tung tích của máy chủ Dominion. Theo Vision Times, nếu thật như vậy, có nghĩa là Tổng thống Trump đã giành được hơn 80 triệu phiếu bầu, tăng gần 20 triệu so với năm 2016. Tổng thống Trump hiện có 73,75 triệu phiếu bầu. Bà Powell còn tiết lộ một số nội dung quan trọng trong cuộc phỏng vấn. Đó là nắm được rất nhiều bằng chứng hạng nặng, rất nhiều nhân chứng yêu cầu nhận được bảo hộ của liên bang. Con số người chết bỏ phiếu có thể lên đến 3 triệu, hiện giờ vẫn đang chờ xác minh. Nhiều bằng chứng về gian lận sẽ được công bố vào tuần tới. Nhóm của bà nhận được bằng chứng mới mỗi ngày, cho thấy mức độ gian lận ngày càng nghiêm trọng. Gian lận bầu cử dính líu đến cả nước Mỹ, được lập kế hoạch chu toàn, hơn nữa còn có hỗ trợ tài chính đầy đủ. Có rất nhiều người đang ngăn cản bà tiết lộ sự thật về gian lận. Bà cho rằng gian lận không chỉ chống lại Tổng thống Trump, mà còn chống lại Thượng nghị sĩ John James và những người khác. Bà có dữ liệu từ California vào năm 2016, cho thấy sự gian lận của Hillary Clinton chống lại Thượng nghị sĩ Bernie Sanders. Nhiều bằng chứng hoàn toàn gây sốc và ly kỳ. Bà có bằng chứng có người đã mua các lá phiếu, có cả phiếu chi để chứng minh điều đó. Tất cả những điều trên đều có liên quan đến các vụ kiện tụng tại tòa án liên bang và có ý nghĩa sống còn đối với tương lai của nước Mỹ. Bà Powell làm rõ với người dẫn chương trình rằng vụ kiện mà bà chuẩn bị không liên quan đến tòa án tiểu bang, mà là một trọng tội liên bang. Bà cũng tiết lộ rằng nhiều vụ kiện đang được chuẩn bị và có thể được nộp cùng lúc vào tuần tới. Về việc thu giữ máy chủ của Dominion ở Đức, điều mà thế giới bên ngoài đặc biệt quan tâm, bà Powell đã tweet vào hôm thứ Sáu, ngày 20 tháng 11 rằng "Xin lỗi, máy chủ đang nằm trong tay tôi." Bà cũng đăng kèm một tấm ảnh. Trong một cuộc phỏng vấn với tiết mục Glenn Beck Radio hôm thứ Sáu, bà cũng tiết lộ rằng máy chủ nằm trong tay chúng tôi và chính phủ đang điều tra sự thật.
Cuộc phỏng vấn mới nhất của luật sư Sidney Powell đã tiết lộ máy chủ ở Đức đã thực sự nằm trong tay quân đội Mỹ và chính phủ đang phân tích dữ liệu. Bằng chứng này đã cho thấy rằng rõ ràng một số quốc gia khác của Hoa Kỳ thực sự đã kết nối với máy chủ và đây rõ ràng là một tội phạm liên quan đến tội hình sự toàn cầu. Tiếp theo là cả hai văn phòng của Dominion đều đã bị dọn sạch. Và đây rõ ràng là một cơn bão dữ dội đối với đảng Dân Chủ và báo hiệu một chiến dịch bắt bớ truy quét tội phạm bắt đầu của Tổng thống Donald Trump. Và đảng Dân Chủ đang có những động thái ra sao? Và những biểu hiện sau đây là minh chứng cho một cái tình trạng hoảng loạn và bế tắc của đảng Dân Chủ. Và những biểu hiện sau đây để chúng ta thấy rằng thái độ của đảng Dân Chủ đang như thế nào. Thứ nhất, Obama nói rằng sẽ điều động lực lượng CEAL đang đồn trú tại một cái đảo ở Canada để tới đưa Tổng thống Donald Trump ra khỏi tòa Bạch Ốc. Và bằng chứng này quá đủ để chúng ta thấy rằng Obama đã có những cái vấn đề liên quan đến việc xâm hại an ninh quốc gia. Vì sao như vậy? Vì hiện nay rõ ràng là cái kết quả của bầu cử vẫn đang có một số vấn đề liên quan đến tranh chấp pháp lý. Những tiểu bang còn lại, ví dụ như Wisconsin, Michigan, Nevada, Arizona, Pennsylvania, Georgia đang trong quá trình kiểm đếm lại phiếu và kiện tụng. Và khi những cái việc kiểm đếm phiếu lại ở những cái tiểu bang như Georgia, Wisconsin hoàn thành xong, khi đã chứng thực kết quả bầu cử, rồi những cái tiểu bang đang có tranh chấp kiện tụng, khi đã xong xuôi những cái vụ kiện tụng, lúc đó sẽ chứng thực cái kết quả bầu cử. Thì lúc đó ông Donald Trump hay ông Joe Biden chiến thắng, thì lúc đó sẽ là một chiến thắng hợp pháp. Và trong lúc này khi đang có tranh cãi thì tại sao Obama lại lên tiếng nói về cái vấn đề điều động lực lượng CEAL đang đồn trú tại một cái đảo Canada để đưa Tổng thống Donald Trump ra khỏi tòa Bạch Ốc? Đây chỉ là một cái chiêu trò rung cây nhát khỉ theo cái kiểu là làm cho áp lực tinh thần của rất là nhiều người ủng hộ cho Tổng thống Donald Trump và hoặc là gây áp lực cho chiến dịch tranh cử của Tổng thống Donald Trump. Thì đây là một cái chiêu của đảng Dân Chủ. Và nếu như mà đảng Dân Chủ tự tin vào chiến thắng của ông Joe Biden thì tại sao lại phải đưa ra những cái lời rung cây nhát khỉ như vậy? Tụi quý vị sẽ có câu trả lời về cái động thái này của Obama. Tiếp theo là máy kiểm đếm phiếu. Dominion Voting System đến giờ phút chót đã từ chối không ra điều trần trước Ủy ban Giám sát của Hạ viện tiểu bang Pennsylvania để trả lời những tố giác về việc máy Dominion cấu kết với ngoại bang âm mưu tạo ra gian lận bầu cử năm 2020 tại tiểu bang Pennsylvania và nước Mỹ. Và đây là hành vi bất chấp luật pháp của Dominion, đồng thời là chứng cứ rất thuyết phục khi lên tối cao pháp viện, một minh chứng cho thấy rằng và sự việc hãng Dominion không ra điều trần trước Ủy ban Giám sát của Hạ viện tiểu bang Pennsylvania thì chúng ta cũng đã thấy có tật rục rịch. Nếu như mà không có gian lận thì tại sao không ra điều trần trước Ủy ban Giám sát của Hạ viện tại tiểu bang Pennsylvania? Và chúng ta cứ chờ xem thông tin sắp tới sẽ như thế nào. Nhưng rõ ràng là có tật rục rịch cho nên mới không đi ra điều trần trước Ủy ban Giám sát của Hạ viện tiểu bang Pennsylvania. Tiếp theo đây là một thông tin cũng liên quan đến một cái phần mềm Smartmatic mà được công ty Dominion sử dụng. Và Smartmatic là công ty chuyên sản xuất máy kiểm phiếu đang bị tố cáo gian lận bầu cử, vừa ra thông báo như trên màn hình quý vị thấy, phản bác rằng họ chưa hề bán cái gì cho công ty Dominion, là kẻ đang ở trung tâm cơn bão gian lận bầu cử. Nhưng thật chẳng may, gian như không ngoan, người ta đã tìm ra bằng chứng Smartmatic đã từng bán máy cho Secure, như trên màn hình quý vị đã thấy, nhưng Dominion đã mua Secure năm 2010. Có nghĩa là Dominion vẫn tiếp tục sở hữu sản phẩm của Smartmatic. Và đây là lần thứ 2 trong tuần này Dominion đã nói dối và đã bị lật mặt nạ. Vậy nếu không gian tại sao phải nói dối? Và nếu trong sạch, nếu mà cái phần mềm kiểm đếm phiếu Smartmatic và máy kiểm đếm phiếu Dominion không có vấn đề gì, tại sao không ra điều trần trước Hạ viện tại tiểu bang Pennsylvania? Và đó là câu hỏi mà chúng ta cần Dominion phải trả lời. Và sáng nay, bà luật sư Sidney Powell là luật sư của Tổng thống Donald Trump đã xác định những người đột kích và tịch thu máy chủ của công ty SCYGL tại Frankfurt của Đức là đặc vụ liên bang của chính quyền Tổng thống Donald Trump. Có nghĩa là phe ta đã lấy được nó chứ không phải là phe ngược lại. Rõ ràng đây là một cái tin rất tốt. Tiếp theo đây là một cái thông tin cũng rất thuận lợi cho Tổng thống Donald Trump là tối cao pháp viện đã phân bổ ít nhất 4 thẩm phán theo phái bảo thủ sẽ giám sát các tiểu bang chiến địa. Và ngày 20 tháng 11 vừa qua, tối cao pháp viện đã công bố bản phân công phụ trách thẩm phán mới nhất được thực hiện theo điều 28 của Bộ luật Hoa Kỳ, mục 42. Theo các lệnh mới này, các thẩm phán của tối cao pháp viện sẽ đảm nhiệm các tòa án được khoanh tròn đánh số trong các bản đồ, trong đó ít nhất 2 thẩm phán do Tổng thống Donald Trump bổ nhiệm sẽ phụ trách các tòa phúc thẩm tại các tiểu bang chiến địa này đang gây tranh cãi gay gắt nhất. Thẩm phán Kavanaugh chịu trách nhiệm tòa phúc thẩm khu vực 6, nơi có tiểu bang Michigan tọa lạc,
và thẩm phán Amy Coney Barrett sẽ đảm nhiệm tòa phúc thẩm khu vực 7 nơi có tiểu bang Wisconsin. Ngoài ra, 2 thẩm phán bảo thủ khác cũng sẽ giám sát 2 tiểu bang chiến địa quan trọng khác như thẩm phán Thomas, chủ trì phụ trách tòa phúc thẩm khu vực số 11 là tiểu bang Georgia và thẩm phán Alito, chủ trì tòa phúc thẩm khu vực số 3 là tiểu bang Pennsylvania. Và lệnh phân bổ sau được thực hiện bởi chánh án và các thẩm phán của tối cao pháp viện theo các khu vực, theo Điều 28 khoản 42 Bộ luật Hoa Kỳ, và việc phân bổ đó được ghi vào hồ sơ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 11 năm 2020, như trên màn hình quý vị đã thấy. Và việc phân bổ các thẩm phán đảm nhận nhiệm vụ của tòa án tại các tiểu bang hầu như không thay đổi. Duy nhất có một sự thay đổi đáng chú ý nhất tại tòa phúc thẩm khu vực 6, nơi thẩm phán theo phái thiên tả Sonia được thay thế bởi thẩm phán Kavanaugh theo phái bảo thủ. Tiếp theo đây, Hasco lại cập nhật đến quý vị những diễn biến liên quan đến cuộc chiến pháp lý cũng như kết quả bầu cử Hoa Kỳ năm 2020. Và con đường chiến thắng của Tổng thống Donald Trump chắc chắn sẽ gặp nhiều khó khăn vì ông phải lật ngược kết quả tại ít nhất 3 hay 4 tiểu bang lớn. Và quý vị còn nhớ, vào đêm ngày 3 tháng 11, lúc đó Tổng thống Donald Trump đang dẫn trước rất nhiều phiếu bầu ở tiểu bang Pennsylvania, gần 800.000 phiếu bầu, hoặc các tiểu bang khác cũng vậy. Nhưng sau đó thì cuộc kiểm đếm phiếu đã ngưng lại, rồi sáng ngày 4 tháng 11 kiểm đếm phiếu lại, thì lúc đó phiếu ở đâu đã bầu về cho ông Joe Biden rất là nhiều. Và chính vì như vậy cho nên chiến dịch tranh cử của Tổng thống Donald Trump và bản thân chúng ta cũng vậy, cũng đã đặt ra câu hỏi rằng gian lận bầu cử Hoa Kỳ là cái điều mà chúng ta cần phải lưu ý. Và dần dần chúng ta cũng đã thấy có rất là nhiều thông tin liên quan đến việc đó. Và bây giờ trước mắt chúng ta thấy tình hình hiện tại như thế này. Tại tiểu bang Pennsylvania, nơi mà kết quả tạm thời ông Joe Biden đang hơn Tổng thống Donald Trump 73.000 phiếu. Và tại tiểu bang Michigan, ông Joe Biden đang hơn 150.000 phiếu. Phía bên chiến dịch của Tổng thống Donald Trump đang thua kiệt cả mấy chục vụ trên ít nhất 4 tiểu bang, có thể thắng phần nào và một số phiếu sẽ bị phán bất hợp lệ không được tính. Con đường chiến thắng của Tổng thống Donald Trump sẽ rất gay go, nhưng không phải là không có đường để đi. Còn ông Joe Biden, hiện nay truyền thông cánh tả đang nói rằng ông Joe Biden chiến thắng, nhưng đó là một chiến thắng phải đối diện với rất nhiều những cái vụ kiện tụng. Và Tổng thống Donald Trump vẫn còn một đường binh hợp pháp và quan trọng. Những thư kiện và đếm phiếu lại có thể đưa đến chuyện nhiều tiểu bang không kịp có kết quả chính thức trước ngày cử tri đoàn bầu tổng thống, sẽ đưa đến tình trạng không có ứng cử viên nào đạt đủ túc số 270 phiếu đại cử tri để đắc cử, và Quốc hội sẽ bầu tổng thống và phó tổng thống. Trong khi Đảng Cộng Hòa đang nắm đa số tại cả hai viện, Đảng Cộng Hòa nắm đa số tại Hạ viện với 28 tiểu bang so với Đảng Dân Chủ là 20 tiểu bang và độc lập 2 tiểu bang. Trong khi chỉ cần 26 tiểu bang là đã đắc cử, tại Thượng viện, Cộng Hòa nắm đa số là 50 so với 48 của Đảng Dân Chủ. Và đó là nguyên tắc. Thực tế kịch bản này có thể xảy ra nhưng không dễ như vậy. Và ngày cử tri đoàn bầu tổng thống là ngày 14 tháng 12. Đúng là đây là một cuộc chiến rất gay go. Tiếp theo đây là một số thông tin liên quan đến các nhiều tiểu bang chiến trường quan trọng. Tại Pennsylvania, một cái tin không tốt cho Tổng thống Donald Trump là tối cao pháp viện ở Pennsylvania lại một lần nữa đứng về phía Đảng Dân Chủ, bác bỏ vài khiếu nại lớn của Tổng thống Donald Trump. Và chúng ta cứ chờ xem phán quyết cuối cùng sẽ như thế nào. Và nếu như tối cao pháp viện của Pennsylvania có những cái phán quyết bất lợi cho chiến dịch tranh cử của Tổng thống Donald Trump thì chắc chắn sẽ đưa lên tối cao pháp viện của liên bang. Và chúng ta cũng phải tiếp tục chờ xem tiếp theo câu chuyện của Pennsylvania như thế nào. Rồi tiếp theo là tại tiểu bang Georgia, Bộ trưởng Nội vụ tiểu bang cho biết cuộc đếm phiếu lại bằng tay đã chấm dứt và đã xác nhận ông Joe Biden đã hơn ông Tổng thống Donald Trump 12.284 phiếu, có nghĩa là giảm xuống gần từ 15.000 phiếu trước đây. Kết quả đã được nộp cho thống đốc tiểu bang, chờ ông chính thức phê chuẩn. Chuyện quái lạ là chính ông bộ trưởng đó một ngày sau lại tự đính chính cho biết kết quả bầu cử chưa xong. Như vậy tại tiểu bang Georgia vẫn chưa chứng thực kết quả bầu cử. Nhưng quý vị lưu ý rằng vì cái sự chênh lệch phiếu bầu của ông Donald Trump và ông Joe Biden chênh lệch dưới 0,1%, chính vì như vậy cho nên Tổng thống Donald Trump vẫn có thể khởi kiện tại tiểu bang này để yêu cầu việc kiểm đếm phiếu lại toàn tiểu bang. Và chúng ta cứ chờ xem thông tin sắp tới sẽ như thế nào. Còn tại tiểu bang Michigan thì Bộ trưởng Nội vụ tiểu bang Michigan cho biết sẽ kiểm tra đếm lại phiếu của cái quận hạt Wade. Ở tại quận hạt này thì như Hasco đã chia sẻ trước đây là chưa có chứng thực được kết quả kiểm phiếu, kết quả bầu cử ở quận hạt này vì hai ứng cử viên trong Ủy ban bầu cử của Đảng Cộng Hòa đã không đồng ý chứng thực cái kết quả này vì nghi ngờ có gian lận. Chính vì như vậy cho nên Bộ trưởng Nội vụ tiểu bang Michigan cho biết sẽ kiểm đếm phiếu lại của quận hạt Wade ở Michigan.
Còn tiểu bang Wisconsin thì quý vị cũng biết rồi, Tổng thống Donald Trump đã chi 3 triệu đô la để mà kiểm phiếu lại ở quận hạt Milwaukee và Dan, và hiện nay chúng ta cũng chưa có thông tin gì mới. Và quý vị cũng lưu ý, tiểu bang Wisconsin là tiểu bang mà năm 2016, Tổng thống Donald Trump đã thắng với hơn 20.000 phiếu, trong khi năm nay ông đã thua ngược lại cũng với khoảng 20.000 phiếu. Tiếp theo đây là những hướng chính trong cuộc chiến pháp lý của Tổng thống Donald Trump. Cuộc chiến pháp lý của chiến dịch tổng thống hiện nay được chia làm hai nhánh. Luật sư Rudy vẫn theo các vụ kiện gian lận kiểu truyền thống ở các tiểu bang, hiện chủ yếu dựa trên vụ kiện tụng kiểm lại phiếu tại tiểu bang chiến trường của Pennsylvania và Georgia. Còn luật sư Sidney Powell chuyên về vấn đề gian lận trong hệ thống phần mềm bầu cử Dominion. Có nhiều người cho rằng không có lý do để nghi ngờ hệ thống bầu cử của Mỹ với lịch sử cả 200 năm đầy kinh nghiệm. Thật ra, gian lận trong bầu cử lần này không phải là lần đầu, thậm chí gian lận có hệ thống cũng không phải chưa từng có. Nhưng lần bầu cử này khác với các cuộc bầu cử trước đó vì đại dịch Covid-19 nên đây là lần đầu tiên nước Mỹ áp dụng bầu cử qua đường bưu điện. Do đó, hệ thống bầu cử của Mỹ vốn được thiết kế để ngăn chặn gian lận trong lịch sử hiện giờ không phát huy tác dụng được nữa. Bỏ phiếu qua thư là cách làm mới không có giám sát, hệ thống bỏ và kiểm phiếu được nối mạng do công ty nước ngoài kiểm soát. Từ ngày 12 tháng 9 năm 2018, Tổng thống đã ban hành một sắc lệnh hành pháp nhằm ngăn chặn ảnh hưởng của nước ngoài can thiệp vào bầu cử. Đây có phải là dự liệu được tình huống ngày hôm nay? Nhân vật được quan tâm nhất trong những ngày qua là luật sư Sidney Powell. Bà là luật sư của tướng Michael Flynn và chuyên nghiên cứu hệ thống bầu cử Dominion. Bà đã liên tục trả lời phỏng vấn các tổ chức truyền thông bảo thủ, chỉ ra rằng đã thu được một lượng lớn các bằng chứng và nhiều người trong cuộc đã tự ý tìm gặp bà, bao gồm cả nhân viên nội bộ của công ty sẵn sàng làm chứng. Về hệ thống bỏ phiếu từ máy đến phần mềm, hãng tin AP và New York Times liên tục báo cáo rằng không có vấn đề gì xảy ra với hệ thống từ máy móc cho đến phần mềm. Những tuyên bố này không thể giải thích cho đường cong Biden kỳ lạ xuất hiện ngay đêm bầu cử. Mọi diễn biến quay 180 độ từ Tổng thống Donald Trump đang dẫn trước lớn, biến thành ứng cử viên Joe Biden vượt lên dẫn đầu. Xảy ra nhiều bang đột ngột ngừng kiểm phiếu và sau đó khôi phục việc kiểm đếm phiếu lại. Tất nhiên, không thể loại trừ các phương pháp gian lận truyền thống như có người chỉ ra việc lén đưa hàng trăm ngàn phiếu bầu cho ứng cử viên Joe Biden chứa trong vài chiếc xe. Tuy nhiên, đối với việc xảy ra đồng thời tại nhiều tiểu bang thì khả năng cao hơn là nghi vấn hoạt động kiểm phiếu bị thao túng từ xa. Luật sư Sidney Powell đã cho rằng tình hình còn tồi tệ hơn nhiều. Bằng chứng cho thấy Dominion và Smartmatic được thiết kế để những người khác có thể gian lận cuộc bầu cử này. Chúng đã được sử dụng ở nhiều nước trên thế giới và điều rất đáng lo ngại, bà cho biết Bộ Tư pháp và các cơ quan tình báo luôn nắm được tình hình này. Bà nói rằng hệ thống được thiết kế với một cửa hậu để nó có thể theo dõi các lá phiếu bầu trong thời gian thực và sử dụng các thuật toán để phân tích số phiếu bầu cần phải thay đổi nhằm có được kết quả có lợi cho bên gian lận, bởi vì hệ thống Dominion được sử dụng ở 30 tiểu bang nên tác động rất lớn đến kết quả. Có người cho rằng 40 tiểu bang nhưng 30 tiểu bang là hợp lý hơn vì các tiểu bang khác không sử dụng hoàn toàn mà chỉ ở một số khu vực bầu cử. Ngoài ra, luật sư Sidney Powell còn nói rằng bà có bằng chứng kiểm toán thống kê rất thuyết phục. Một nhà phân tích an ninh mạng đã chỉ ra vấn đề lỗ hổng hoặc cửa hậu trong hệ thống Dominion, trong đó mấu chốt là một khóa kỹ thuật số vật lý. Nếu nó bị mất hoặc bị đánh cắp, thì toàn bộ kết quả bầu cử của khu vực sẽ được xem là không hợp lệ. Tình trạng này chính xác là những gì đã xảy ra ở Philadelphia khi một nơi lưu trữ thiết bị bầu cử đã bị đánh cắp ngay trước cuộc bầu cử một tháng. Không rõ nó có liên quan đến gian lận bầu cử hay không, nhưng chuyên gia này cho rằng không nên tính kết quả của toàn bộ khu vực đó và đội ngũ luật sư của Tổng thống đã biết rằng máy Dominion tại Georgia được nối mạng. Đáng chú ý là giám đốc của Smartmatic đã vào đội chuyển giao quyền lực tổng thống của ứng cử viên Joe Biden. Phải chăng họ quá nóng lòng muốn chia chiến lợi phẩm? Về một công ty khác là SCYGL, không rõ công ty này có đóng vai trò gì trong cuộc bầu cử năm nay không, nhưng điều rõ ràng là nhiều bang ở Mỹ đã sử dụng dịch vụ của họ trong cuộc tổng tuyển cử năm 2016 và cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2018. Với tin đồn quân đội Mỹ đã tịch thu máy chủ của SCYGL tại Đức, cả hai phía quân đội Mỹ và chính phủ Đức đều đã bác bỏ. Còn CSYGL đã đưa ra một tuyên bố trên trang website của họ cho biết rằng công ty không có máy chủ ở Frankfurt ở Đức. Mặc dù vậy, có một trường hợp thành công cho cuộc bầu cử nghị viện ở châu Âu, trong đó cho biết rằng công ty SCYGL đã thành lập một trung tâm dự phòng khẩn cấp ở Frankfurt và nói rằng chúng tôi đã thiết lập trung tâm thu thập dữ liệu ở Barcelona cũng như một trung tâm sao lưu khẩn cấp ở Frankfurt. Tuyên bố này mâu thuẫn với tuyên bố trên trang web của họ. Trong hai tuyên bố này phải có một tuyên bố không đúng. Và ngày 20 tháng 11 vừa qua, Dominion đã hủy ngang buổi điều trần với Hạ viện ở bang Pennsylvania. Và chúng ta chắc chắn sẽ đặt ra câu hỏi, họ không có gì phải giấu, thì tại sao họ lại né tránh chúng ta?
Và sáng ngày 20 tháng 11, trong buổi phỏng vấn với chương trình radio, bà Sidney Powell cho biết, tôi nghe nói rằng quân đội đang giữ các máy chủ này. Tôi nghĩ rằng chính phủ đang điều tra các thông tin trong máy chủ. Trong một cuộc phỏng vấn khác với Fox News hôm 20 tháng 11, bà cho biết chiến dịch của Tổng thống sẽ trình bày các tuyên bố của mình trước tòa án trong vòng 2 tuần tới. Những ngày qua, cộng đồng mạng đã lan truyền một bản đồ phác họa dữ liệu được cho là kết quả thực của cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, được khôi phục lại từ máy chủ CSYTL. Tuy không thể xác minh tính xác thực của bản đồ, nhưng cũng có một bản đồ về cuộc bầu cử của các dân biểu. Chính nữ diễn viên Kaya John là thành viên ban cố vấn của Tổng thống đã đăng bản đồ này. Cô Kaya John đã nói, khi không ai bỏ phiếu thì phiếu bầu cho đảng Cộng Hòa cuối cùng đột nhiên chuyển sang ứng viên Tổng thống Dân Chủ. Theo bức hình, cô ấy nói rằng lẽ ra Tổng thống phải thắng cả phiếu đại cử tri và phiếu phổ thông. Cô ấy nói đây không phải là làn sóng đỏ mà là thủy triều đỏ. Và vấn đề gian lận kiểu truyền thống. Luật sư Rudy chú trọng điều tra mảng gian lận kiểu truyền thống sau khi đệ đơn kiện ở một cái quận hạt Wade ở tiểu bang Michigan. Trong những ngày gần đây, chủ yếu là các vụ kiện mới ở Pennsylvania và Georgia yêu cầu kiểm phiếu